Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái công thức làm bánh bò nè. Bánh bò rễ tre, trong veo luôn, béo thơm nước cốt dừa. Và một công thức thì mình có thể nướng và hấp, đều cho ra món bánh ngon. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh bò ngon cho cả nhà thưởng thức luôn nha. Đầu tiên thì mình làm cái phần men cái. Mình có ở đây là 1 muỗng cà phê dung, men khô, loại men làm bánh mì. Cùng với 50g bột gạo ha, mình dùng cái loại bột gạo lọc hoặc là cái bột gạo làm bánh bò dạng hạt nó sẽ ngon. Cho cái phần men vô. Do đây là men ngọt nên mình thêm muỗng canh đường nữa. Và 150ml nước lọc bình thường. Các bạn sẽ trộn đều lên cái ha. Mình trộn để cho phần men nó hòa tan. Rồi bây giờ mình sẽ cho trở lại cái hộp đi, để mình đậy nắp cho nó dễ đó. Các bạn thấy cái phần bột của mình nó sẽ hơi lỏng. Rồi bây giờ sẽ đậy kín, các bạn sẽ để ở trong ngăn mát tủ lạnh qua 1 đêm để giúp cho men nó nở lạnh. Quay trở lại cái phần men ủ, mình đã để được 1 đêm trong ngăn mát tủ lạnh nè. Bây giờ các bạn thấy nó nổi đều lên trên mặt hết vậy nè. Mình dùng tiếp là 50g bột năng nha, là gần nửa chén á. 350g bột gạo. Mình cũng dùng cái loại bột gạo lọc dạng hạt luôn ha. Và 200ml nước. Các bạn sẽ cho hết phần bột gạo vô. Bột năng mình cũng cho vô hết luôn nha. Nếu mà lường bằng chén mỗi một chén bột là 150g. Các bạn không có cần thì cứ việc mình lường chén cũng được nữa. Sau đó thì mình cho hết cái phần men cái vô. Cái nước men này các bạn làm không có cần dùng cơm rượu, nhưng mà cái bánh bò của mình ra nó thơm ngon giống y như cơm rượu vậy đó. Mình sẽ cho nước vô từ từ ha. Vừa cho thì các bạn vừa nhồi vậy nè. Cái bước nhồi bột này sẽ giúp tạo rễ tre cho bánh. Cứ nhồi từ từ cái mình cho thêm vô. 200ml thì mình sẽ cho vô hết luôn, nhưng mà mình chia nhỏ ra từng lần để cho đó. Các bạn nhồi cái động tác này trong vòng 10 phút ha, để cho bột nó có rễ tre. Để nhận dạng bột mà có rễ tre thì các bạn nhồi đến khi nào mà mình thấy trong bột nó xuất hiện những cái bong bóng nhỏ nhỏ đó, thì bột của mình nó mới đạt, mới đem đi ủ được. Mình nhồi 10 phút thì mình thấy những cái bong bóng nhỏ nó nổi ở trong bột vậy nè. Các bạn nhồi không cần canh giờ cũng được, nhưng mà mình thấy bong bóng nổi là được Rồi bây giờ sẽ đậy kín. Nhiệt độ hiện tại của mình ở đây là 32 độ. Nên là mình sẽ ủ 1,5 tiếng đồng hồ ha. Còn nếu mà trời mát hơn thì các bạn ngâm ở trong cái thau nước nóng cho nó nhanh nở, hoặc là đem phơi nắng. Ủ bột được nửa tiếng thì bây giờ mình cho 200g đường vào trong nồi cùng với một chút muối và 400ml nước cốt dừa nha. Nước cốt này là loại nước cốt nhất cho nó đặc ngon. Khuấy đều lên cái rồi xong rồi các bạn hãy bắt lên trên bếp mình nấu. Không có cần phải nước cốt sôi đâu, mình chỉ cần nấu khuấy cho nó nóng để nó tan đường là được rồi, để giữ cái độ béo ngon. Vậy là được, thì mình sẽ tắt bếp luôn nha. Sẽ gót ra bên đây cho nó mau nguội nè. Nước cốt phải nguội mình mới cho vào bột được. Quay trở lại thau bột thì mình ủ 1,5 tiếng vậy đó. Bột nó sẽ nổi lên gấp 2 lần so với lúc ban đầu. Cái nước cốt này các bạn sờ vào mình thấy nó nguội, hoặc là nó chỉ ấm nhẹ nhẹ thôi. Bột của mình nó nở tốt là khi mà các bạn khuấy bột lên mình thấy có những cái bong bóng và xốp lắm. Bây giờ sẽ chia ra làm 2 lần, mình cho vô để mình trộn bột. Nóng quá cũng không được nữa, đó là nó chết men Khuấy đều cho nó hòa tan hết. Đây các bạn thấy bong bóng nó nổi nhiều lắm rồi nè. Cho hết vô luôn ha. Công thức này là ra cái bánh nó mềm, dai và nó không hề bị nhão bột. Khuấy đều rồi đậy kín. Mình sẽ ủ lần 2 khoảng 1 tiếng đồng hồ nữa đi cho nó nở kỹ. Sau khi mà ủ đạt rồi thì các bạn hãy chuẩn bị khuôn ha. Mình dùng cái khuôn nhôm nhỏ, quét sơn lớp dầu. Thì khuôn cũng như là dụng cụ làm bếp, các bạn vào phần mô tả video mình có để đường link để mua nha. Sẽ đem hấp nóng. Quay trở lại bột, mình ủ thêm 1 tiếng đồng hồ nữa, là tổng cộng 2 lần ủ là 2,5 tiếng đồng hồ. Thì bột của mình nó đã đạt vậy nè. Và nhiệt độ là trên 30 độ Nếu mà dưới thì các bạn ngâm ở trong thau nước.
Mình sẽ chia ra để mình tạo màu cho nó đẹp mắt nè. Dùng màu thực phẩm, màu lá dứa kết hợp với màu lá cẩm và màu nghệ. Rồi bây giờ các bạn sẽ khuấy đều lên 3 loại màu ha. Và thêm một màu trắng nữa là mình được 4 loại bánh. Thêm cái bánh nướng nữa là 5 loại luôn. Nước trong nồi cũng sôi và cái khuôn nó cũng nóng rồi. Thì bây giờ các bạn sẽ múc bột mình cho vô. Nhớ là khuôn phải nóng thì bánh của mình nguội nó không có bị dính bánh á. Mình sẽ chia ra trước ha, gần chút mình hấp tiếp lần lần á. Không cần phải gót cho nó đầy quá, gần miệng là được rồi, chút nó nở lên nữa là nó vừa cái khuôn. Rồi bắt lên trên bếp. Bánh bò thì các bạn phải để nước sôi sẵn và mình hấp lửa cao trong vòng 8 phút. Đủ thời gian á, thì mình mở nắp nhẹ ra ha. Wow, bánh bò của mình nở ngon quá nè. Thơm phức luôn các bạn ơi, thơm cái mùi men cơm rượu á. Lấy bánh ra rồi mình sẽ cho bột vào khuôn mình hấp tiếp ha. Lần 2 thì mình sẽ hấp màu trắng cùng với cái màu hồng hồi nãy còn dư lại. Rồi cũng hấp 8 phút với lửa cao. Bây giờ mình nhớ cho cái phần bột còn lại vào trong chảo ha, để mình đi làm bánh bò nướng. Cái chảo thì các bạn làm cho nó nóng, mình quét sơn lớp dầu và để ở mức lửa thấp nha. Nướng chảo thì các bạn nhớ canh, mình để lửa thấp cho nó chín đều. Nhớ xoay cái chảo vòng vòng á. Bánh nướng này thì cũng nhỏ nên là mình nướng khoảng 20 phút là nó chín nè. Các bạn nhớ kiểm tra ha, mình thấy xung quanh cái viền bánh nó vàng vậy nè, là ở bên dưới nó vừa đó. Đừng có để lâu quá nó dễ bị khét bánh lắm. Úp lại nướng thêm một mặt nữa cho nó vàng. Quay qua bên đây á, thì cái bánh bò hấp mình cũng đã hấp xong hết rồi, mình lấy ra cho nó nguội. Khi bánh nó nguội á, thì nó tróc lóc rồi các bạn, nó không có bị dính khuôn đâu, tại vì ở trong bột đã có nước cốt dừa, cũng như là hồi nãy mình có quét dầu vào trong khuôn á. Đây, những cái lỗ khí này chính là rễ tre của bánh nè. Bánh cầm lên rất là xốp luôn, nhẹ tay chứ không có nặng. Nếu các bạn làm ra mà cái bánh nó bị nặng là do mình ủ bột chưa có đạt. Cũng như là coi lại cái lượng nước. Nếu mà nước nó dư nhão bột thì bánh nó cũng chai. Mới hấp xong ra nó nở phình, nhưng mà các bạn tắt bếp mình lấy ra khỏi nồi là tự động nó xẹp lại, là chính là bị dư nước nha. Bánh bò nướng mình cũng đã nướng chín vàng hai mặt rồi nè. Bánh ngon quá chừng luôn á. Nó nhẹ, nó xốp á. Mình làm ra được 4 màu bánh. Màu xanh nè, rễ tre đầy cái bánh luôn. Ở bên trên thì nó xốp, mềm, còn ở bên dưới là nó có rễ tre ha. Bánh bò mà các bạn hấp ra mà nó phải có một lớp xốp, một lớp rễ tre là bánh bò hấp thành công. Giống y như là cái bánh cơm rượu ngày xưa vậy đó. Bánh nó dai, nó trong và nó có cái độ mềm. Mình có pha thêm bột năng thì tạo thêm cái độ dai dai cho bánh. Bột gạo thì giúp cho bánh nó có độ xốp mềm. Phần bột còn lại mà làm không kịp hoặc là các bạn làm không hết thì đậy kín mình cho vào ngăn mát tủ lạnh, mình để được 1 ngày nha. Qua ngày hôm sau mình đem ra mình hấp hoặc là nướng ăn cũng ngon luôn á. Đây, cái bánh bò nướng này các bạn. Nếu mà thích ăn nướng thì các bạn nướng hết cũng được nữa. Bánh bò nướng cũng rất là nhiều rễ tre luôn nè. Tại mình nướng cái bánh nó hơi thấp nên là thấy rễ tre nó không có đầy nhiều. Còn các bạn nướng cái thành bánh nó cao hơn thì cái rễ tre rất là nhiều. Béo, ngọt, thơm, mềm, xốp. Một món bánh bò truyền thống, vừa thơm vừa cơm rượu mà không có cần dùng đến cơm rượu luôn. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng mua thêm các sản phẩm ở trong kênh và đăng ký kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.